thật của Tôn Ngộ Không trông thế nào? Xem bức vẽ này từ ngàn năm trước mới biết Tây Du Ký không phải chuẩn nhất. Phiên bản chuẩn mực của Lục Tiểu Linh Đồng được xem như Tôn Ngộ Không chân thực và sinh động trên màn ảnh từ trước đến giờ, xuất hiện trong phiên bản Tây Du Ký 1986. Thực tế, nếu Tôn Ngộ Không được quay theo nguyên tác thì sẽ không đẹp như Lục Tiểu Linh Đồng. Nếu để chọn một nhân vật được yêu thích nhất trong thần thoại cổ điển Trung Quốc thì Tôn Ngộ Không có thể là ứng cử viên đầu tiên. Phiên bản chuẩn mực của Lục Tiểu Linh Đồng được xem như Tôn Ngộ Không chân thực và sinh động trên màn ảnh từ trước đến giờ, xuất hiện trong phiên bản Tây Du Ký 1986. Một phần do gương mặt ưa nhìn của Lục Tiểu Linh Đồng, một phần do hóa trang đơn giản nhưng đẹp. Sau này, hiếm có tạo hình Tôn Ngộ Không nào có thể so sánh với phiên bản của Lục Tiểu Linh Đồng. Thực tế, nếu Tôn Ngộ Không được quay theo nguyên tác thì sẽ không đẹp như Lục Tiểu Linh Đồng. Tôn Ngộ Không theo ghi chép có chiều cao khiêm tốn chỉ 1 mét vuông, trông dữ tợn. Người ta cho rằng hình tượng Tôn Ngộ Không trong phim Tây Du Ký, mối tình ngoại truyện ra mắt năm 2012 là phù hợp nhất với nguyên tác. Nhưng người xưa cũng có những cách hiểu khác nhau về hình tượng Tôn Ngộ Không, một trong số đó là hình ảnh từ ngàn năm trước. Đọc xong mới biết Tôn Ngộ Không trong lòng người xưa là như thế nào. Có thể bạn chưa biết tác giả của Tây Du Ký luôn là một vấn đề gây tranh cãi. Nói cách khác, vẫn chưa có bằng chứng đặc biệt chắc chắn nào chứng minh Ngô Thừa Ân chính là tác giả chính thức của Tây Du Ký. Nói cách khác, Tây Du Ký giống một tác phẩm được tạo ra bởi Ngô Thừa Ân và những người khác. Bởi vì không lâu trước khi Ngô Thừa Ân ra đời, đã có một bộ phim truyền hình Đường Tam Tạng Tây Thiên Thủ Kinh xuất hiện. Đây là nguyên mẫu của câu chuyện Tây Du Ký. Nên không khó hiểu khi một số người nói rằng Ngô Thừa Ân hoàn toàn không phải là tác giả gốc của Tây Du Ký, mà Tây Du Ký giống như phiên bản mở rộng của Đường Tam Tạng Tây Thiên Thủ Kinh. Trong thực tế, ở Trung Quốc từ xưa đã có nhiều dị bản về chuyện Tây Du, tuy nhiên nhiều người vẫn thuộc với các tình tiết trong bản Tây Du Ký của Ngô Thừa Ân, vì tác phẩm này được phổ biến nhất. Vào thời nhà Tống, có một bộ tiểu thuyết tên là Thái Bình Quảng Ký, trong đó có đề cập đến một con thủy quái tên là Vô Tri Kỳ. Nó là một con quái vật trông giống như một con vượn và nó có đôi mắt vàng rất đặc biệt. Sau khi gây ra sóng gió, cuối cùng nó đã bị đánh bại. Không khó để nhận ra rằng câu chuyện của Vô Tri Kỳ rất giống với câu chuyện của Tôn Ngộ Không sau cuộc bạo loạn ở Thiên Cung và sau đó bị phong ấn trên núi Ngũ Chỉ. Các nhà khảo cổ Trung Quốc cũng từng phát hiện ra một nguồn gốc khác của Tôn Ngộ Không từ bức bích họa có niên đại hơn 1000 năm. Những bức vẽ này được tìm thấy trong động Thiên Phật, cách huyện Tây An, tỉnh Cam Túc khoảng 90 km. Bức hình có cảnh một vị hòa thượng và hầu hình nhân, khỉ hình người, đang trang nghiêm chắp tay hành lễ. Theo giáo sư Hà Văn Kiệt, trưởng nhóm nghiên cứu, danh tính người khỉ trong những bức tranh được tìm thấy là Thạch Bàn Đà, quê tại thành Tiên Dương, người dân tộc Cổ. Vào năm 629, khi Đường Tăng dừng chân tại vùng Tiên Dương, biết tin Huyền Trang đang giảng kinh, người đàn ông xấu xí này liền tìm tới nghe, rồi bị cảm hóa, thấm dần tư tưởng nhà Phật. Ông một người một ngựa, tự nguyện thắp cùng Đường Tăng tới Tây Thiên, cùng sư phụ vượt mọi gian nan, hiểm trở trên đường lấy kinh. Chính vì vậy, giáo sư Hà Văn Kiệt kết luận đây được cho là nguyên mẫu thực tế của Tôn Ngộ Không trong Tam Tạng Pháp Sư truyện. Vì vậy, trong lịch sử, nhiều người đặt câu hỏi Ngô Thừa Ân có phải là tác giả của Tây Du Ký hay không, phần lớn là bởi vì lý do này. Tuy nhiên, có một điều cần nói là Ngô Thừa Ân đã không công khai tuyên bố trong lịch sử rằng ông là tất cả người sáng tạo ban đầu của Tôn Ngộ Không và Đường Tăng. Trên thực tế, không chỉ có Tây Du Ký mà 3 kiệt tác khác cũng có tranh chấp về tác giả. Trong phim Tây Du Ký có quá nhiều điểm khác biệt so với nguyên tác, ví dụ như Chư Bát Giới trong nguyên tác là một con lợn đen, nhưng trong phim truyền hình lại trắng và béo. Chư Bát Giới là người cao nhất trong 4 sư phụ và đệ tử với chiều cao 4 mét, nhưng điều này không xảy ra trong các bộ phim truyền hình. Tuy nhiên, đây là sự chuyển thể hợp lý vì phim truyền hình khác với tiểu thuyết. Điều quan trọng hơn là phim truyền hình truyền tải những giá trị năng lượng tích cực trong Tây Du Ký hơn là tôn trọng tác phẩm gốc một cách thiếu linh hoạt. Phim truyền hình chuyển thể từ tiểu thuyết không cần thiết phải tôn trọng nguyên tác, vì phim truyền hình hướng đến mọi lứa tuổi nên càng phải chú ý để không gây ảnh hưởng xấu đến khán giả. Đến thời điểm này, có thể nói phiên bản Tây Du Ký của Lục Tiểu Linh Đồng đã hoàn thành nhiệm vụ một cách hoàn hảo. Tôn Ngộ Không không chỉ là vật tổ trong văn hóa Trung Hoa mà còn là một nhân vật thần thoại có tác động tích cực đến khán giả. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.